Liên quan đến thông tin máy bay hãng hàng không quốc gia Việt Nam Vietnam Airlines bay sang Đức phải chờ một hành khách nối chuyến dẫn đến chậm giờ bay tới 30 phút, tối ngày 30 tháng 5, Vietnam Airlines đã chính thức lên tiếng nhằm cung cấp và giải đáp thông tin về nguyên nhân của sự việc này. Chuyến bay VN31 từ thành phố Hồ Chí Minh đi Frankfurt của Đức có lịch cất cánh lúc 22 giờ 30 phút, thực tế cất cánh lúc 23 giờ 3 phút. Thời gian chậm giờ là 33 phút do phải chờ một hành khách có thời gian nối chuyến ngắn trên chuyến bay đến từ Hà Nội. Lý do chuyến bay hành trình Hà Nội thành phố Hồ Chí Minh hạ cánh chậm 32 phút so với lịch bay ngày 28 tháng 5 bởi máy bay phải bay vòng chờ hạ cánh vì thời tiết mưa dông tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất trước đó gây tắc nghẽn trên không. Sau đó chuyến bay VN31 đã hạ cánh tại Frankfurt lúc 7 giờ 2 phút ngày 29 tháng 5. So với lịch hạ cánh lúc 6 giờ 50 phút, chuyến bay nằm trong giới hạn đúng giờ theo thông lệ quốc tế.